đẩy thiên hà. Bánh cookie thiên hà. Vị tốt bình giống phô mai vậy. Mình chưa từng được ăn đó. Ngọt thiệt luôn. Thạch hành tinh trái đất. Vị rất ngon. Kẹo cứng thiên hà. Nó chỉ là cục đường thôi. Thạch thiên hà. Không ngửi được mùi gì hết. Nó dai nhưng mình không thấy vị gì hết. Kẹo ngọt. Nhưng nó hơi ngọt. Thì nước đá. Tay mình lạnh quá. Đề trần quá. Kẹo dẻo soda. Nước nè. Soda. Nước. Nước soda. Lạnh quá à. Nó hơi chua. Mì ống thiên hà. Tạm biệt.